HIMARKET chúng ta xin chào các bạn, mình sẽ giới thiệu đến các bạn về một dòng máy khoan 3 chức năng của thương hiệu BOSCH GSB 2-26DRE. Và đây là cái hộp ngoài, chúng ta sẽ có logo của BOSCH ở bên ngoài. Và bây giờ mình sẽ mở hộp cho các bạn xem cái máy của chúng ta chính hãng BOSCH. Và khi các bạn mua về, trong hộp của chúng ta sẽ có những linh kiện như thế này, sách những sử dụng phiếu hành chính hãng của BOSCH. Đây, chúng ta sẽ có một cái thước ti sắt và tay cầm để gắn trực tiếp vào máy rồi. Đó là toàn bộ cái linh kiện phụ kiện của cái máy chúng ta. Mình sẽ đóng hộp lại và cho các bạn xem cái máy. Và nó sẽ có 3 chức năng, đó là khoan sắt, khoan tường và khoan 3 chức năng đục. Đây, khoan sắt hình cái đinh, búa và đinh là chức năng khoan bê tông, và đây cái búa là đục thôi. Và các bạn muốn xoay thì ta cần bóp cái này các bạn. Đó, khi nghe một tiếng tách thì nó đã chuyển qua sang cấp mới. Và trên đây chúng ta sẽ có tem chống hàng giả. Khi mà muốn mà kiểm tra nó phải thật không, mình chỉ trà ra cái phải trên đây sẽ có cái mã vạch, mã số các bạn check được nó sẽ ở đâu. Tại vì những cái dòng hàng giả khi check nó sẽ không có ra. Và trên cái thân nó sẽ có cái logo của BOSCH được in nhập nổi. Và đây là cái máy GBH 2-6 đời mới. Thì cái đời cũ nó sẽ cái cân gạt nó chiều nằm trên cái công tắc này, cái đời mới này sẽ nằm bên hông. Đó, còi điều khiển tốc độ, đây nó cái giữ còi chữ chốt lại nè để giúp máy chúng ta hoạt động liên tục. Và sau đây ở dưới bụng nó sẽ có cái thông tin của máy chúng ta: GBH 2-26DRE, điện 2.2, sử dụng điện 2.2 đến 2.3, công suất là 800W và made in China, sản xuất tại Trung Quốc. Và dưới đây chúng ta sẽ có cái mã số series của nó. Và cái phần vỏ ngoài được thiết kế bằng nhựa cao cấp, và cái phần tay cầm sẽ có một cao su này để giúp các bạn có thể cầm khi mà tay ra mồ hôi nó sẽ không bị trơn tuột, vì nó có bám rất là tốt. Và dây điện rất là to rồi chắc. Ở đây nó sẽ sử dụng cái mũi khoan SD Plus, mũi khoan gài. Đó. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về máy khoan 3 chức năng của thương hiệu BOSCH GBH 2-26DRE. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn hãy subscribe dưới, like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.